một người phụ nữ bị bắt cóc, ôm quyết tâm chuẩn bị cho cái chết mới may mắn trốn thoát. Đón nhận cô không phải sự an ủi từ gia đình hay sự coi trọng của cảnh sát, mà là sự phớt lờ lạnh lùng, thậm chí là hiểu lầm. Cho đến nhiều năm sau, người ta mới kinh hoàng nhận ra, người phụ nữ này là người duy nhất sống sót trong số các nạn nhân của một kẻ giết người hàng loạt điên cuồng. Nhưng lúc này mọi thứ đều đã không thể cứu vãn. Đó chính là vụ án giết người hàng loạt Andrew Earl gây chấn động nước Mỹ. Đêm muộn ngày 27 tháng 9 năm 1992, trên một con đường sa mạc ở phía nam bang California, Mỹ, một chiếc xe tải quân sự chở đầy nhu yếu phẩm đang tiến về khu vực lân cận. Đột nhiên, một người phụ nữ quần áo không chỉnh tề lao ra từ bóng tối bên lề đường, đứng ngay giữa lòng đường. Đối mặt với chiếc xe tải lớn đang lao tới rầm rầm, sắc mặt cô trắng bệch vì sợ hãi, nhưng dường như lại hạ quyết tâm chấp nhận cái chết. Đôi chân run rẩy đứng chết chân tại chỗ, nhắm mắt phó mặc cho số phận. May mắn thay, hai binh sĩ thủy quân lục chiến lái xe tải rất cảnh giác, lập tức đạp phanh. Chiếc xe tải mới dừng hẳn ngay trước khoảnh khắc tông vào người phụ nữ. Hai binh sĩ lập tức mở cửa xuống xe, muốn mắng mỏ một trận người đàn bà liều mạng này. Nhưng sau khi nhìn rõ tình trạng thảm hại của cô, lời chửi bới đỉnh thốt ra liền bị nuốt ngược vào trong. Chỉ thấy toàn bộ quần áo trên người cô đều bị cào rách, xé nát. Trên mặt, hai cánh tay đầy những vết chảy xước và bầm tím. Vùng cổ thậm chí còn có một vết răng vẫn đang rỉ máu, như thể bị ai đó cắn bị thương. Rõ ràng là cách đó không lâu, người phụ nữ này đã bị tấn công vô cùng tàn bạo. Vì vậy, hai binh sĩ lập tức đưa cô lên xe, đồng thời báo cảnh sát. Không lâu sau, người phụ nữ được đưa đến đồn cảnh sát, dùng giọng điệu kinh hoàng kể lại trải nghiệm kinh hoàng mà mình gặp phải vào ngày hôm trước. Cô ấy tên là Jennifer Asbenson, 20 tuổi, là một y tá nhi khoa, làm ca đêm tại một bệnh viện chăm sóc trẻ em đặc biệt. Vào chập tối ngày hôm trước, vì bị trì hoãn bởi một số việc gia đình, cô ta đã bỏ lỡ chuyến xe buýt cuối cùng để đến nơi làm việc. Lo lắng bản thân sẽ vì chuyện này mà mất đi công việc tốt vừa mới tìm được không lâu, Jennifer sốt ruột đến mức suýt khóc. Ngay vào lúc này, một chiếc xe ô tô con lao đến rồi dừng lại ngay trước mặt cô. Sau khi cửa kính xe hạ xuống, chỉ thấy một gã đàn ông gầy gò đeo kính, trên mặt nở nụ cười hiền lành, hỏi cô có cần đi nhờ xe hay không. Vốn có sự cảnh giác cơ bản, Jennifer đã thẳng thừng từ chối theo phản xạ tự nhiên. Gã đàn ông cũng không chèo kéo quá nhiều, nhấn ga định rời đi. Nhưng lúc này, nỗi sợ hãi về việc có thể mất việc đã đè bẹp sự cảnh giác trong lòng Jennifer. Dù sao thì người này trông cũng rất hiền lành, thể hình cũng không phải kiểu cao lớn lực lượng, dường như không nguy hiểm đến thế. Vì vậy, cô vội vàng gọi đối phương lại, sau đó bước vào trong xe. Trên đường đến bệnh viện, họ bắt đầu trò chuyện phiếm với nhau. Bầu không khí xa lạ và căng thẳng cũng nhanh chóng biến mất. Jennifer không khỏi cảm thán, bản thân vừa rồi căng thẳng như vậy, đúng là hơi nhạy cảm quá mức. Trên đời này, dù sao thì vẫn có nhiều người tốt. Sau khi đến bệnh viện, Jennifer chân thành cảm ơn đối phương, rồi chuẩn bị xuống xe. Nhưng gã đàn ông đó dường như muốn có mối quan hệ tiến xa hơn với Jennifer. Hắn đề nghị vào sáng ngày mai, sau khi Jennifer tan ca đêm, sẽ đến đón cô đi ăn sáng. Khi Jennifer bày tỏ rằng mình đã có bạn trai, gã đàn ông lại nói làm bạn bè bình thường là được. Sau đó bắt đầu đòi số điện thoại. Jennifer cũng có chút phiền lòng vì miệng đọc một số điện thoại giả, rồi vội vã xuống xe. Sau đó, trải qua một đêm làm việc căng thẳng, Jennifer đã hoàn toàn quăng chuyện này ra sau đầu. Cho đến 6 giờ sáng ngày hôm sau khi tan làm, cô đang đi bộ về phía trạm xe buýt. Trong lúc chuẩn bị về nhà, thì nhìn thấy một chiếc xe trông rất quen mắt chạy đến, dừng lại ngay bên cạnh cô và mở cửa. Lại là gã đàn ông đó, mời Jennifer đi ăn sáng với thái độ cực kỳ thân thiện. Lúc này trong lòng Jennifer đã hoàn toàn hạ thấp cảnh giác, chỉ nghĩ rằng gã đàn ông này đã trúng tiếng sét ái tình với mình và là một kẻ theo đuổi kiên trì. Dù sao thì nếu đối phương có ý đồ xấu xa gì, hắn đã ra tay từ tối hôm qua rồi. Thế là cô vừa đùa vừa nói, anh đúng là bám dai như đỉa vậy. Rồi bước vào trong xe. Và khi chiếc xe khởi động,
đồng thời tăng tốc lao đi. Nụ cười trên mặt gã đàn ông lập tức biến mất, thay vào đó là sự phẫn nộ và điên cuồng lộ rõ trên khuôn mặt. Hắn gầm lên với Jennifer, tao đã giúp đỡ mày một cách chân thành, tại sao mày lại lừa tao bằng một số điện thoại giả? Tao đã gọi thử rồi. Một bà già hoàn toàn không biết mày đã nhắc máy. Bị chấn động trước tình huống bất ngờ này, Jennifer muốn nói gì đó để giải thích cho mình, nhưng đối phương đã rút từ trong ngực ra một khẩu súng ngắn chĩa vào cô. Đối mặt với họng súng lạnh ngắt, cô chỉ có thể từ bỏ việc kháng cự, để mặc gã đàn ông lấy ra một sợi dây thừng, trói ngoặt hai tay cô ra sau. Sau đó chiếc xe rẽ hướng ra khỏi thành phố, lao vào con đường dẫn đến trung tâm sa mạc. Khi thành phố dần biến mất ở phía sau, trực giác của Jennifer cũng hoàn toàn rơi vào tuyệt vọng. Sau khi rẽ vào sâu trong một con đường mòn hẻo lánh, gã đàn ông dừng xe lại, sau đó rút ra một con dao, bắt đầu rạch rách quần áo của Jennifer. Từ động tác thuần thục đó, có thể thấy đây không phải là lần đầu tiên hắn làm loại chuyện này. Jennifer cố gắng chống trả, đổi lại chỉ là những cú đấm liên tiếp trút xuống cơ thể và khuôn mặt. Sau đó, cô gần như bị xé nát toàn bộ quần áo và bị đẩy ngã xuống ghế sau. Gã đàn ông trồm lên, nhưng không rõ vì lý do gì, cơ thể của kẻ này dường như gặp trục trặc nên đã không thể thực hiện hành vi xâm hại, và điều này càng kích động sự phẫn nộ cùng điên cuồng của hắn. Hắn đưa tay ra và bóp chặt cổ Jennifer. Theo lực siết từ hai tay của hắn, ý thức của Jennifer cũng chìm vào bóng tối. Khi cô tỉnh lại một lần nữa, kinh hãi phát hiện ra trời đã tối đen, mà đối phương lại đang điên cuồng cắn xé cổ cô. Sau khi phát hiện Jennifer đã tỉnh lại, gã đàn ông vừa gầm rú điên cuồng, vừa đứng dậy, sau đó xuống xe, mở cốp xe lấy ra một chiếc túi du lịch. Sau khi kéo khóa ra, bên trong đầy các loại dao phay và dao găm. Jennifer chỉ cảm thấy máu trong người lạnh ngắt, đối phương rõ ràng muốn ra tay sát hại cô. Thế là cô nhảy xuống xe theo bản năng, cắm đầu chạy trối chết. Đáng tiếc là vì hai tay bị trói ngoặt ra sau, cô căn bản không thể chạy nhanh. Rất nhanh đã bị gã đàn ông đuổi kịp, rồi bị gã đánh ngã xuống đất, ngay lập tức kéo ngược trở lại. Sau đó gã đàn ông vừa điên cuồng chửi rủa, nói rằng lát nữa nhất định sẽ khiến Jennifer chết rất thảm. Vừa mở cốp xe ra, nhét cô vào trong, cảm nhận được chiếc xe khởi động lại và bắt đầu xóc nảy. Jennifer bắt đầu điên cuồng vặn vẹo đôi tay của mình. Dù chỉ có một chút hy vọng trốn thoát, cô cũng phải nỗ lực đến cùng. Dưới sự giãy giụa kịch liệt của cô, cán cân số phận cuối cùng cũng bắt đầu nghiêng về phía cô. Sợi dây thừng trói hai tay đã nới lỏng, cộng thêm sự bôi trơn của mồ hôi, Jennifer đã thành công rút được hai tay bị trói ngoặt ra sau của mình ra. Trong màn đêm tăm tối, cô căng thẳng đưa tay mò mẫm trong cốp xe. Cuối cùng, sau khi giật một tấm lót bị lỏng ra, cô đã phát hiện ra cái cần gạt dùng để thoát hiểm khẩn cấp. Theo thao tác của cô, nắp cốp xe mở bật ra với một tiếng động lớn. Nhưng lúc đó, chiếc xe vẫn đang chạy với tốc độ cao. Nhảy xe trực tiếp chẳng khác nào tự sát. Và điều tồi tệ hơn là cốp xe bị mở cũng kích hoạt hệ thống báo động của ô tô. Gã đàn ông lập tức dừng xe vào lề đường, đi tới kiểm tra tình hình. Jennifer không còn lựa chọn nào khác, chỉ đành nằm ngược trở lại một lần nữa. May mà nắp cốp chỉ mở ra một khe hở. Gã đàn ông không nhìn thấy việc hai tay cô đã thoát ra được, chỉ nghĩ rằng khóa cốp xe bị trục trặc. Vừa chửi bới vừa đóng nắp cốp lại, rồi quay trở lại buồng lái. Ngay khi hắn chuẩn bị tiếp tục di chuyển, bánh xe lại bị lún vào một hố cát. Chiếc xe bắt đầu chạy không tải tại chỗ. Nằm trong cốp xe, Jennifer đã phán đoán được tình huống này dựa vào âm thanh. Cô biết đây là cơ hội cuối cùng của mình. Vì vậy, cô không chút do dự kéo lấy mở một lần nữa. Đẩy nắp cốp lên, cô nhảy ra ngoài và bắt đầu vắt chân lên cổ chạy thục mạng. Sau giây phút bàng hoàng ban đầu, tên hung thủ cũng nhảy ra khỏi buồng lái. Hắn cầm một con dao nhọn trên tay và đuổi theo. May mắn là hai tay đã được tự do. Tốc độ của Jennifer lúc này đã nhanh hơn rất nhiều. Cô chạy thật nhanh ra ven đường, vẫy tay cầu cứu một chiếc xe con chạy ngang qua. Nhưng có lẽ ngoại hình thảm hại của cô đã làm chủ xe hoảng sợ. Chiếc xe không những không dừng lại mà còn tăng tốc rời đi. Điều này khiến Jennifer một lần nữa rơi vào tuyệt vọng. Cô biết gã đàn ông đó đang nhìn chằm chằm vào mình từ trong bóng tối cách đó không xa. Hắn có thể lao tới và đâm dao vào ngực cô bất cứ lúc nào. Vì vậy, khi nhìn thấy một chiếc xe tải khác đang chạy đến, với tâm lý phó mặc cho số phận, cô đã lao ra giữa đường, dùng chính cơ thể mình để ép chiếc xe tải phải dừng lại. Đó chính là cảnh tượng xảy ra ở đầu đoạn video. Theo lẽ thường, sự việc tiếp theo đáng lẽ phải là cảnh sát dốc toàn lực truy bắt tên hung thủ. Và cơn ác mộng của Jennifer cũng nên kết thúc tại đây.
Nhưng chớ trêu thay, Jennifer nhanh chóng nhận ra rằng có lẽ trải nghiệm bị bắt cóc rồi tự cứu mạng mình của cô quá kỳ lạ và ly kỳ, đến mức cảnh sát bán tín bán nghi trước những gì cô kể. Tồi tệ hơn nữa là cảnh sát còn thông báo cho mẹ cô, trong khi mối quan hệ giữa Jennifer và mẹ lại vô cùng tồi tệ. Cho nên khi người mẹ đến đồn cảnh sát, bà ta không hề ôm lấy con gái để an ủi, mà lại nói với cảnh sát bằng giọng điệu oán trách. Đứa con gái này từ nhỏ đã hay suy nghĩ lung tung và bịa chuyện. Lần này biết đâu là do cãi nhau với bạn trai rồi chạy loạn mà ra. Vì lời bồi thêm từ chính mẹ ruột này, cảnh sát lại càng không coi lời nói của Jennifer là thật. Họ chỉ lập biên bản một cách đơn giản, rồi để cô về nhà. Thậm chí đến vụ án còn không được khởi tố. Và điều này đã đẩy cuộc sống của Jennifer xuống vực sâu. Bởi vì ví tiền của cô, bao gồm cả bằng lái xe có địa chỉ nhà, đều đã bị bỏ lại trên xe của gã đàn ông đó. Nếu đối phương quyết tâm bám đuổi đến cùng, hắn hoàn toàn có thể đột nhập vào nhà cô giữa đêm, ra tay tàn độc với cô ấy. Điều này khiến cô gần như phải chuyển nhà ngay trong đêm. Nhưng ngay cả khi đã chuyển đến địa chỉ mới, cô vẫn bị bao vây bởi nỗi sợ hãi. Có những lúc phải trốn vào gác mái, thậm chí là trên mái nhà mới có thể tạm thời yên giấc. Cuộc sống như vậy kéo dài rất lâu. Cho đến khi chính Jennifer kiên cường vượt qua nỗi ám ảnh tâm lý và tích cực tham gia các khóa học tự vệ, tình hình mới dần khá lên. Sau đó 5 năm, vào năm 1997, Jennifer bất ngờ nhận được cuộc gọi từ phía cảnh sát, thông báo rằng họ đã bắt được gã đàn ông bắt cóc và tấn công cô năm xưa. Hắn tên là Andrew Erdeos, là một kẻ giết người hàng loạt đang gánh trên tay 8 mạng người, và Jennifer chính là người duy nhất trong suốt ngần ấy năm sống sót trốn thoát khỏi tay hắn. Andrew sinh năm 1964 tại Chicago, bang Illinois, Mỹ. Bố mẹ hắn đều là những người có tinh thần không ổn định, thường xuyên trút giận lên đầu hắn. Điều này phần nào đã nhào nặn nên tính cách vặn vẹo của hắn. Năm 13 tuổi, hắn vung gậy bóng chày, đánh chết tươi con chó cưng trong nhà. Sau sự việc, hắn còn lừa bố mẹ rằng con chó bị ngã, dẫn đến chấn thương chí mạng rồi chết. Sau khi tốt nghiệp trung học, hắn gia nhập thủy quân lục chiến, đóng quân tại một căn cứ ở bang California. Tháng 1 năm 1986, gã thanh niên 21 tuổi, khi đang đi dạo ngoài căn cứ, bỗng nảy sinh tà niệm, lẻn vào một trường cao đẳng cộng đồng gần đó. Tại bãi đậu xe, hắn chặn đường nữ sinh khoa nghệ thuật Robin Brandley vừa tan học để thực hiện hành vi cướp tài sản. Cô gái ấy rất hợp tác đưa ví tiền và dây chuyền của mình cho hắn. Ngay khi cô gái quay lưng định rời đi, một sát ý không thể kiềm chế dâng lên trong lòng Andrew. Hắn lao tới đâm liên tiếp vào lưng, ngực và cổ của cô gái tổng cộng 41 nhát dao. Robin tội nghiệp thiệt mạng tại chỗ, trở thành nạn nhân đầu tiên chết dưới tay Andrew. Sau khi gây án, Andrew vội vã quay trở lại căn cứ. Để che giấu vết máu trên tay, hắn dừng xe giữa đường, bôi đầy dầu máy lên hai tay và ống tay áo, nói dối rằng xe bị hỏng giữa đường. Hắn làm bẩn quần áo khi sửa xe. Vụ án này, vì giống một vụ giết người ngẫu nhiên, hiện trường cũng không để lại quá nhiều manh mối và bằng chứng, nên cảnh sát đã không thể xác định được danh tính của Andrew. Trong 11 năm sau đó, đây luôn là một vụ án bế tắc. Còn bản thân Andrew, vì là lần đầu gây án, nên có chút tật giật mình. Hắn ẩn mình trong 2 năm tiếp theo. Sau khi chắc chắn mình đã thực sự lọt lưới pháp luật, hắn bắt đầu từ tháng 7 năm 1988 lại tiếp tục thực hiện hành vi giết chóc của mình. Và lần này mục tiêu của hắn rất rõ ràng. Chính là những người có cuộc sống khốn khó, những người hành nghề mại dâm lưu lạc trên đường phố để bắt khách. Trong khoảng thời gian 9 tháng, đã có thêm 3 người phụ nữ chết dưới tay hắn. Phương thức gây án của hắn cũng dần cố định theo mô típ bắn súng kết hợp đâm dao. Từ lời thú nhận sau này của hắn, người ta biết được rằng những người phụ nữ này thường chỉ vì nói sai một câu, gợi lên cơn giận dữ của Andrew, liền bị sát hại dã man. Dù cảnh sát đã thu thập được đầu đạn từ hiện trường, thậm chí qua đối chiếu đã xác định cả 3 vụ án mạng này đều do cùng một người thực hiện, nhưng vì Andrew chưa từng lọt vào cơ sở dữ liệu tội phạm, nên cuộc điều tra của cảnh sát sau đó cũng hoàn toàn rơi vào bế tắc. Sau đó thời gian chuyển đến năm 1991, Andrew xuất ngũ, trở về quê nhà sống cùng bố mẹ, lại im hơi lặng tiếng hơn 1 năm, cho đến tháng 9 năm 1992, khi hắn quay lại bang California một lần nữa để nghỉ dưỡng, đã gặp Jennifer Asbenson, người làm ca đêm, và bị lỡ chuyến xe buýt. Nhan sắc của cô gái một lần nữa khơi dậy ham muốn phạm tội của hắn, nhưng không biết có phải vì nội tâm vặn vẹo hay không,
khiến hắn đối với một Jennifer ra sức chống cự, dù có thể dùng sức mạnh để áp chế, nhưng lại không thể thỏa mãn được thú tính của mình. Thẹn quá hóa giận, hắn chỉ có thể để lại một vết răng trên cổ cô gái. Cuối cùng còn bị một Jennifer mưu trí và dũng cảm trốn thoát. Lo lắng bản thân sẽ bị bắt vì chuyện này, hắn lập tức quay về quê nhà của mình, đồng thời giữ thái độ thấp giọng trong 3 năm sau đó. Tháng 3 năm 1995, cảm thấy sóng gió đã qua, hắn lại bắt đầu gây án. Trong khoảng thời gian 1 năm rưỡi sau đó, hắn đã lần lượt sát hại thêm 4 người hành nghề mại dâm ở California và Illinois. Trong đó có thi thể của 3 người, đều bị hắn vứt bỏ ở bờ một hồ nước có tên là Wolf Lake. Nhưng khi thời gian bước sang cuối năm 1996, vận may của hắn cũng kết thúc từ đó. Trong một lần cố tình dụ dỗ một người phụ nữ đến hồ nước đó, hắn và đối phương đã xảy ra tranh cãi. Vừa vặn bị một chiếc xe cảnh sát tuần tra bắt gặp. Khi cảnh sát tiến hành khám xét người theo thông lệ, đã tìm thấy trên người hắn một khẩu súng lậu không đăng ký. Sau đó hắn bị bắt giữ với tội danh sở hữu vũ khí không giấy phép. Mặc dù sau khi nộp tiền bảo lãnh, hắn nhanh chóng được thả tự do, nhưng khẩu súng đó đã bị tịch thu. Mấy tháng sau, một cảnh thám tỉ mỉ, trong lúc sắp xếp lại hồ sơ tư liệu, đã nhìn thấy biên bản xuất cảnh ngày hôm đó. Lập tức liên tưởng ngay Andrew với 3 thi thể nữ giới được phát hiện bên bờ hồ. Để xác thực giả thuyết của mình, anh ta đã lấy khẩu súng đang bị tạm giữ ở đồn cảnh sát ra, tiến hành thử nghiệm đường đạn ngay trong đêm, xác định nó chính là hung khí được dùng để sát hại 3 người phụ nữ bị vứt xác bên bờ hồ. Vì vậy, vào ngày hôm sau, cảnh sát lập tức lấy lý do cần làm một số thủ tục tiếp theo với Andrew để lừa hắn đến đồn cảnh sát. Sau vài câu trò chuyện xã giao, viên cảnh sát bất ngờ đặt bằng chứng đanh thép đó trước mặt Andrew. Sau một hồi im lặng ngắn ngủi, hắn đã dứt khoát thừa nhận hành vi phạm tội của mình và còn khai ra những vụ án khác mà cảnh sát chưa liên kết lại được, cụ thể là 5 vụ giết người khác, cũng như việc 5 năm trước Jennifer đã trốn thoát khỏi tay hắn như thế nào. Do đó cảnh sát mới liên lạc lại với Jennifer một lần nữa, hy vọng cô có thể với tư cách là người sống sót duy nhất trong những vụ án này, và cũng là nhân chứng mục đích duy nhất, tham gia vào phiên tòa xét xử Andrew. Khi Jennifer biết được toàn bộ sự thật vụ án, trong lòng cô ngập tràn những cảm xúc vô cùng phức tạp. Một mặt là nỗi sợ hãi tột độ sau sự việc. Hóa ra năm đó, lưỡi hái tử thần đã kề sát vào cổ cô. Cô có thể sống sót thực sự là một sự may mắn. Mặt khác chính là sự phẫn nộ. Nếu cảnh sát năm đó có thể nghiêm túc đối xử với lời khai của cô, lần theo manh mối để điều tra tiếp, thì có lẽ tên ác quỷ này đã sa lưới từ lâu, và cũng không có thêm 4 nạn nhân sau đó nữa. Sau khi những cảm xúc mãnh liệt này bình lặng trở lại, trong lòng Jennifer trào dâng một cảm giác sứ mệnh. Cô cảm thấy bản thân mình, với tư cách là người duy nhất còn sống sót, có nghĩa vụ phải lên tiếng thay cho những nạn nhân đó. Vì vậy, vào năm 2001, dù trong lòng vẫn tràn ngập nỗi sợ hãi, cô ấy vẫn đứng ra trước tòa, đối diện trực tiếp với khuôn mặt từng xuất hiện vô số lần trong ác mộng của mình, kể lại những gì bản thân đã trải qua. Ngày 30 tháng 4 năm 2001, bồi thẩm đoàn bang Illinois tuyên án Andrew đã phạm tội tại địa phương, trong đó có 2 vụ giết người bị khép tội danh thành lập, tuyên phạt hắn án tử hình. Nhưng rất nhanh sau đó, con ác quỷ này lại một lần nữa nhận được sự che chở của số phận. Vì lúc bấy giờ bang này đang diễn ra cuộc tranh luận gay gắt về việc có nên bãi bỏ án tử hình hay không. Phán quyết của hắn ngay lập tức trở thành một sự kiện chính trị. Thế là sau 6 tháng bị tuyên án tử hình, hắn cùng với 166 tử tù khác đã được thống đốc bang ân xá. Tuy nhiên các công tố viên không có ý định từ bỏ như vậy. 1 năm sau, hắn bị đưa ra tòa vì một vụ án mạng khác xảy ra tại bang này. Mặc dù Andrew theo lời khuyên của luật sư đã chọn lý do tâm thần bất ổn để xin giảm nhẹ hình phạt, nhưng thẩm phán vẫn vào tháng 5 năm 2004 tuyên án tử hình hắn lần thứ 2. Đáng tiếc, 7 năm sau đó, vào năm 2011, cùng với việc án tử hình hoàn toàn bị bãi bỏ tại bang này, bản án tử hình của hắn lại một lần nữa bị giảm xuống thành tù chung thân. Nhưng rõ ràng là lần này hệ thống tư pháp không có ý định buông tha cho hắn nữa. Chỉ vài giờ sau khi bị thay đổi bản án, công tố viên bang California đã đưa ra yêu cầu dẫn độ Andrew, sau đó khởi tố hắn về 5 vụ giết người mà hắn đã thực hiện tại bang này. Sau một loạt các quy trình tư pháp và xét xử kéo dài, cuối cùng vào tháng 10 năm 2018, tòa án phán quyết cả 5 cáo buộc giết người chống lại hắn đều thành lập.
Hắn bị tuyên án tử hình lần thứ 3. Có lẽ chính hắn cũng chán ghét việc phải sống trong lo sợ thấp thỏm như thế này. Vì vậy, chỉ 1 tháng sau khi tuyên án, Andrew đã chọn cách treo cổ tự tử trong buồng giam, kết thúc cuộc đời tội lỗi của mình. Hưởng thọ 54 tuổi. Được rồi, chương trình hôm nay đến đây là kết thúc. Một lần nữa vô cùng cảm ơn sự ủng hộ và khích lệ của mọi người. Hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới.